Xin chào quý phụ huynh và các con thân mến. Xin gửi tới quý phụ huynh và các con bài thơ Bé vào lớp 1 của tác giả Đinh Dũng Toàn, nằm trong chủ đề trường tiểu học mà các con được học tại trường. Phụ huynh hãy đọc cho con nghe và dạy con bài thơ này nhé. Chúc các con và phụ huynh có những giờ đọc thơ thật nhiều niềm vui. Bài thơ Bé vào lớp 1. Sáng nay bé dậy sớm, đến trường cùng má ba. Bé được vào lớp 1. Chao ôi, thích thích là. Trời mùa thu xanh thẳm, lồng lộng lá cờ bay. Sao cái gì cũng đẹp, cũng đáng yêu thế này. Trường trang hoàng lộng lẫy. Bạn đông ơi là đông, cô dắt bé vào lớp trong niềm vui phập phồng. Ôi hôm nay vui quá, bé lên lớp 1 rồi. Ngoài kia ba và má nhìn bé cười thật tươi. Bài thơ Bé vào lớp 1 đến đây là kết thúc. Kính chúc quý phụ huynh và các con nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.